Hôm nay là ngày 22 tháng 12, ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam. Chúng cháu rất yêu quý các chú bộ đội, vì các chú luôn vất vả ngày đêm vì đất nước. Nhân ngày 22 tháng 12, các bé lớp 4 tuổi B2, trường mầm non Ninh Sơn xin gửi tới các chú bộ đội lời chúc thật nhiều sức khỏe. Chúc các chú luôn mạnh khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ và luôn vững vàng tay súng. Chúng cháu xin hứa sẽ chăm ngoan, học giỏi để xứng đáng là những em bé ngoan của đất nước Việt Nam. Chúng cháu chúc các chú bộ đội luôn mạnh khỏe ạ. Bạn hãy vui cùng những người lính trẻ, rất yêu đời và luôn mơ ước mơ được giữ trong tim mình những tháng năm đồng đội bên nhau. Đời lính có khi thật nhớ nhà, nhớ gió đem lời yêu thương gửi tới nơi quê nhà, nơi có những vì sao đầy mong. Đời lính có cây đàn tâm tình, hòa tiếng khi lòng buồn vui, làm theo ta đi khắp nơi, theo bước chân hành quân suốt cuộc đời. Nào cùng nhau ta hát lên, vì chúng ta là chiến sĩ. Nào cùng nhau ta hát lên, vì chúng ta yêu cuộc đời. Hãy vui cùng những người lính trẻ, rất yêu đời và luôn mơ ước mơ được giữ trong tim mình những tháng năm đồng đội bên nhau. Đời lính có khi thật nhớ nhà, nhớ gió đem lời yêu thương gửi tới nơi quê nhà, nơi có những vì sao đầy mong. Đời lính có cây đàn tâm tình, hòa tiếng khi lòng buồn vui, làm theo ta đi khắp nơi, theo bước chân hành quân